Hello, xin chào mọi người. Mình quay trở lại với series game Hero Monkey King Hero Respect. Đây là phần thứ 6 trong series game này của mình. Thì như mọi người biết á, nếu như mà có theo dõi kênh của mình thì sẽ biết là mình đã hoàn thành cái nội dung chính của game. Và ở phần thứ 5 tức là mình đã tiêu diệt có con trùm cuối là cái con mà bạch diện phán quan gì đó ở đền treo. Thì bây giờ mình sẽ tiếp tục với hai cái DLC, đó là Uproar in Heaven và My Palace. Thì mình tạm dịch cái DLC đầu tiên là Đại Náo Thiên Cung, và cái DLC thứ hai My Palace là Tâm Cung, tức là nội tâm của Tôn Ngộ Không trong cái thời điểm mà bị giam giữ trong 500 năm. Ok. Mình giải thích sơ lược như vậy. Thì bây giờ mình xin phép bắt đầu DLC mọi người nha. Mình cũng chưa chơi DLC bao giờ luôn. Ok, mình sẽ bắt đầu như là cái tiêu đề chính của mình sẽ bắt đầu DLC Đại Náo Thiên Cung. Ok, mình sẽ bắt đầu mọi người ha. Nhiều game. Mình sẽ chọn độ khó là nó 1. Ồ, không biết là cái câu chuyện nó có dài không mà. The heavens above us are divided into two factions. There is Western Paradise, led by the Buddha, and Eastern Paradise, led by the Jade Emperor. The West use the mudra, and the East cast spells using the 5 elements. Everything was glorious and perfect. However, something happened in Eastern Paradise that shook it to its very core. Thì như nội dung trong game thì Thiên Cung chia làm hai phần, một phần là Tây Cung và một phần là Đông Cung. Thì phần Đông Cung thì sử dụng sức mạnh là từ ngũ hành, và phần Tây Cung thì sử dụng sức mạnh từ Mudra là gì mình không biết. In the hope of defeating Dashong and his army. At the end of 2 great battles, có dương tiễn nữa kìa. was defeated and Dashong was captured. Eastern Paradise sentenced him mercilessly. His punishment, to be burnt to ash. Và cái theo như là ở trong nội dung game thì Tôn Ngộ Không đã bị Đông Cung bắt giữ. 49 days had passed. When a guard came to check the furnace, he opened the lid, and Dashong leapt out. While sweltering in the flames, Dashong had acquired new powers, and with these powers he swore to exact his revenge. When word of Dashong's escape reached as far as the heavens, Eastern Paradise once again gathered their army and went to face Dashong. It was time for the final confrontation. The great battle of the heavens had begun. Dashong stood at the top of the mountain, staring out across the dense clouds, his eyes fixed on the palace of spirits, way above him in the sky. The army of the Eastern Paradise were deployed to guard the 18 magical treasures. These treasures were there to fulfill a sacred purpose, to hold the net of the heavens open. They were also there to protect the skies. Đông Cung xuất ra 18 cái bảo vật để mà bắt Tôn Ngộ Không. Và Tôn Ngộ Không thì không có ai giúp đỡ. Unbeknownst to Dashong, Juling Shen was looking down on them. Armed with his 2 axes, the giant launched himself from an island, and with a shout as loud as a thunderclap,
went flying into the sky and somersaulted his way towards Dashon. Dashon managed to block him with the staff he held in his one hand, and with his other hand, he landed a counter-strike. Dueling Shen was sent flying back through the air and was so surprised that he dropped one of his axes. Cái nội dung đang miêu tả về cái trận chiến á, mọi người nha. Thì mọi người có thể coi hình ảnh là có thể hiểu được cái nội dung chứ mình không có dịch chi tiết cái nội dung được sub nữa. Nếu như mà thấy có cái gì đặc biệt đó thì mình mới dịch ra thêm thôi. Đó chính là Tra. Nizar. And there he was, Prince Najar, the third child of General Lee. Thái tử Naja, con trai thứ ba của Lý tướng quân. Although much more controlled in his older years, Najar was once the ultimate wild child. So fearful was he of Najar's power, General Lee tried to get rid of his own son. Najar was furious, so he took the matter into his own hands. And so he abandoned his family. Once in Western Paradise, Prince Najar called upon Buddha to grant him a new life. His wish granted, Najar put wheels of fire on his feet and leapt through the sky. With many conquests to his name, including the slaying of 96 cave demons, eventually he came to hold an important position in the heavens alongside his brothers. Dashon was not impressed by Najar's surprise appearance. This kid again. Najar was beside himself. Don't call me a kid! You're nothing but an outlaw! You'll pay for my humiliation at Mount Huaguo! Najar twirled his fiery staff and planted his feet. This was the third time that the two of them had faced each other. In order to defeat Dashon, who had wronged the heavens, Najar had infiltrated Mount Huaguo many times, but each time was defeated by the monkey. Dashon wasn't in the mood. What the hell are you saying? He scratched his head. He was genuinely puzzled. What? Are you telling me you've forgotten? Was that just a game that you and I played? Don't play dumb! Who's playing dumb? I have fought and defeated many dragons! Oh yeah? I bet you handsomely rewarded for doing that. Dashon spread his arms to show off his gold armor and staff to Najar. This is all I've got. Dashon's arrogance drove Najar into a fury. He pointed the tip of his spear at his nemesis. Monkey brains! I'll defeat you now and have my revenge! Is it good or bad things that happen in threes? Dashon shook his head and readied his staff. You shall fight me, Najar! Ồ, đánh rồi. Di chuyển, không sử dụng. Descendant. Spell. Maybe want to try. No, we're not type. Ok, khi mà cái cục mây ở bên tay trái của mình, phía góc bên trên, bên trái phía trên của màn hình mà nó đầy lên là mình sẽ dùng được phép thuật. Cái chữ bốn cái chữ ở phía góc bên trên bên trái chính là cái thanh máu của mình. Nếu mà nó giảm hết nó sẽ tự động hồi lại, giờ nó sẽ giảm.
Ê. Nếu như mà khi mà nó đánh mình một cái cú từ xa, mình có thể đập nó cho nó văng lại. Enemy. Ủa nhưng mà mình đâu có thấy cái thanh máu đó đâu ta. Nó đang yếu rồi, Ồ, mình sẽ đánh skill pháp thuật của Tôn 10. Ồ, hoành tráng quá. Ồ. Thiên hỏa. Ui. Nó đuối rồi. Ủa. Ồ, nó chuyển qua cái dạng tốc độ à. Kinh nha. Dạ, nó ngắm đòn, nó té rồi. The blow that Dashon inflicted sent Najar flying. Down and down he went. See, as Najar fell, you could see Dashon return to his journey. As Dashon approached the heavens, he came across countless floating islands and also many soldiers. They drew their bows, aimed their arrows, then released them all at once and watched them rain down on Dashon. Dashon reacted nimbly. He raced towards the falling arrows. He extended his staff.
and with one almighty swing, blew away not only all of the soldiers, but also their massive volley of arrows. once again Dachshund continued upward. Suddenly, the ground shook below him, and a giant wall sprang up before Dachshund. You shall go no further. The wall was actually không thể đi xa hơn được nữa. who'd come out of nowhere. With his Juling huge Shang. body, the Leviathan prevented Dachshund from going on. Juling Shang, Juling the Shang là very ai nhỉ? best of General Lee's deputies. À, là một tướng ở dưới quyền của Lý Tịnh. He was also the god of the Yellow River, the cradle of a great civilization. The mighty axes that he wielded were his pride and joy. With a single blow from one of them, Juling Shen could split a mountain right down the middle. It is said that he used these weapons to cleave the mountains so that a river could run a straighter course. Dachshund relaxed his stance and uttered one simple word. Juling Shen stood firm, his arms crossed. I shall neither retreat, nor shall I allow you to pass. The gardens of the heavens lie beyond. A criminal like you sully them with your very presence. In response to the giant's booming voice, Dachshund thrust his little fingers into his ears. Then he turned away and simply wiggled his fingers. You may be one of my axes, and that's no good. Okay. However, it only takes a single axe. Great. I shall crush you with my almighty power. Excellent. It is I that shall strike you down. For sure. Dachshund took his fingers out of his ears. Có vẻ như là Tô Ngộ Không trả lời kiểu như là cho có lệ á. Right, he done. Rất là khinh thường Juling Shang tướng quân. Came back at Dachshund with a bellowing roar. Dachshund stretched before staring up at Juling Shen. I guess we should fight it. Chuẩn bị đánh chưa? Chuẩn bị đánh chưa? Ồ. Mình sẽ đánh với cái ông tướng quân khổng lồ này nè mọi người ơi. Ê. Ui. Khỏe vậy. Ôi da. Trúng đòn của nó. I shall crush you with my bare hands. Ồ, nó gồng lên một cái. Hey. I shall end this.
mình còn một chút xíu nữa là mình có thể xài được tuyệt chiêu. Mày vậy là mình đánh bể hai cái cục cái cục ở bên hai bên vai của nó nè, nó sẽ lộ ra điểm yếu. Đâu có dễ vậy. Hay. Ôi da, trúng rồi hả? Chiếu đi. Ủa dạ. Ủa là nó thổi là mình phải bay, là mình bị văng đi cả thứ. Ủa sao lại trúng chiêu của nó ta? Rồi mình đã đánh bể luôn cái cục quá. Bây giờ mình đánh bể luôn cái xích sắt của nó. Ê, nó tóm được rồi. Ui da, mất máu nhiều quá vậy. Ê, nó bể cái rồi. Này. Đánh được cái hàm răng. Dạ. Ê, hết máu, hết máu. Ê. Ui. Ồ, nó đâm to quá vậy. Bất cẩn quá. Tuy là cái máu mình nó hồi phục nhanh nhưng mà nó cái thằng tướng quân này nó đánh cũng nhanh nữa mọi người. Nó đánh máu nhiều lắm.
Ồ, nó điên rồi nè. Sau lưng nó ấy, mình phải bay ra sau lưng nó để mà đập cái phía sau lưng của nó còn một cái điểm nữa, một cái điểm chết nữa. Ồ, không được, không được. Ê, ui, ui, chết. Sao nó hung hãn vậy? Try a bit harder than that. Let's go. Ôi, chết nó rồi. Này, nó còn ở điểm yếu đâu nữa không? Da nó không cho mình tiếp cận nữa vậy. Chết rồi. Làm sao? Ui, hết máu bạn ơi. Ừ bạn ơi. Căng vậy. Điểm nào, điểm yếu nào nữa ta? Ui, ghê quá. Nó ngắm rồi. Yeah. One heaving blow. Zuling Seng. Juling Shen tumbling. You shall go no further. Despite his defeat, the giant still ruled. Ủa, nó té rồi. See ya. And with that, he continued onwards and upwards. As Dashong ascended higher and higher, the sky took on a more golden hue. The border with the heavens was getting closer. Realizing he was nearing his destination, he gripped his staff a little harder. Suddenly, a figure. Oh, Dương Tiễn. Well, if it's not the guest of honor.
Dashong broke into a broad smile. It was Arlong Shen. He was the nephew of the Jade Emperor, the ruler of the Eastern Paradise. Cháu của Ngọc Đế, người đứng đầu của Đông Cung. The Đông Thiên Cung. renowned warrior was half human and half god. He excelled at both martial arts and magic. Was uniquely Dương skilled Tiễn in his là beloved có sword and a wizard at performing the 72 transformations. He defeated the great beasts. dòng máu là including the dragon. nửa người và nửa Guan chư Yin thiên, himself recognized his nửa người nửa thần. powers and recommended that he be used in the fight to repel the imposter Dashong. Ultimately, it was Arlong Shen himself who captured the mighty Dashong. He came to a halt and stared at Arlang Shen with his glowing red eyes. Finally, a little fun. Arlong Shen defiantly stared back at his adversary. Did your brain get fried in those fires? Do you not remember who it was that captured you? Yeah, a lucky idiot. Then Dashong gave a shrug. If it wasn't for all your mates helping you back then, I would have beaten you for sure. Arlong Shen remained utterly unperturbed. Irrelevant. I serve justice. Ta phục vụ cho chính nghĩa. Dashong faced Arlong Shen and raised his staff. So, basically, you want to fight me, right? Arlong Shen drew his bow, aiming the tip of an arrow right between Dashong's eyes. I shall never surrender to lowlifes like you. The two stood firm, staring each other out. In the blink of an eye, the silence shuddered and a storm began to rage. Your sins merit a Ồ, nó thousand Dương Tiễn rồi deaths. mọi người. Ủa nó xài cung hả? Okay. Ôi lại bắn xa rồi. My turn. Cái này thì bắn, cái này thì bắn anh. Nó ăn đập rồi. Ui da, ôi nó bắn ghê vậy. Ui da, trời, ghê vậy. Your movement is sluggish. Ui da, ôi để trúng tên của nó là, ôi đồ mà khó chịu vậy. Just my luck. Không tụ lực được cho nó luôn. They fought hard and on equal terms. Then Dashong drew back. He had a new idea. He formed a seal and yelled, "Transform!" With that, he turned into a sparrow and flew off into the skies. Arlong Shen was bewildered. Where could Dashong have gone? This was Dashong's big chance to outwit his opponent. Còn không hóa thành con chim để bàn.
But Arlong Shen was not to be fooled so easily. He turned into a hawk, flew after Dashon, and hóa thành một con chim gì nó nhỏ chưa là chim đại bàng. Con ó con gì á? Còn Dương Tỷ mới hóa thành con chim đại bàng. He couldn't move, but he didn't bat an eyelid. I'd think twice about calling me naive. Transform! And with that, Dashon transformed into Ồ, Ngộ Không lại hóa thành Arlong Shen con was certainly strong, but not that strong. cá voi. He lost his grip on Dashon and was flung across the sky. Dashon returned to his original form, as if a lightweight like you could outdo me. He charged straight at Arlong Shen. But then, with an earth-shattering roar, a great crowd Hạo Thiên Khuyển. Dashon. Go, hound of heaven! Con này là con Hạo Thiên Khuyển của nổi tiếng của Dương Tỷ. The arrow transformed into a divine beast and attacked Dashon. Dashon didn't have time to get out of the way, and so had no choice but to take this massive hit. While Dashon winced, Arlong Shen repositioned himself, then thrust his sword at his wounded opponent. Now we are even. It is time to settle this. Dashon repositioned himself too, then cracked his neck. I remember this puppy now. Ready to start. Let's do this. On guard! Not bad. This is where you lose! Quá đã. Lần này là Dương Tỷ không còn đánh xa nữa mà nó trực tiếp dùng thương để cận chiến luôn. Ủa? Cái này thì mày bắn tên nè. Trong lúc mà nó đang tụ lực thì mình cứ vòng phía sau lưng của nó mình đánh thôi mọi người. Ê. Đập nó xuống, yeah. Nó đang nộ lên rồi. Ui da, trời, ghê vậy. À, mình chơi phép à. Đây, anh cũng chơi phép. Anh cũng chơi phép với mày. Ê. Ui da, tông như
tưởng mình né rồi mình vẫn còn trúng cái đòn cuối của nó. Chết mày rồi, trời ơi. Này thì bắn. Anh cho mày bắn. Ê. Nó bắn ơi. Nó bắn ra con hào thiên thuyễn. Rồi, dương tiễn tèo rồi. Nó rớt rồi mọi người ơi. Dạ, chỉ xong dương tiễn rồi. Đánh là tới thiên cung. Arlong-Shen fell to his feet, his expression etched with defeat and shock. It was a moment too late. How is it that such power can corrupt a man so completely? Dashong was already too far away to hear his words. Ha ha! I reckon that's gonna hurt in the morning. He wipes the sweat from his brow. See ya! Dashong returned his gaze to the heavens and began to ascend once more. At a certain point in his ascent, the 18 magical treasures entered his vision. The source of the heaven's net, designed to stop Dashong in his tracks. Soldiers formed a cast-iron defense around the treasures. Regardless of their numbers, their faces betrayed a sense of fear and dread. The monstrous monkey was getting closer and closer. A monkey who had even got the better of Arlong-Shen. Dashong grinned wickedly. He knew nothing of fear. Từ thiên cung bày trận à. Phá trận luôn. The flames engulfed the soldiers and treasures, and they were blown into the skies. The nets of heaven were smashed apart. Dashong arrived. Vô, đánh là tới cổng to Eastern Paradise. Bắc Thiên Cung. But the place was all quiet and deserted. Dashong was slightly nhằm cổng Nam. Nam Thiên Cung. Từ cổng Nam Thiên Cung là sẽ đi vô Đông Thiên Cung. Eastern Paradise's castle, the palace of spirits. Đi vô Linh Cung. On the front door, he slowly but surely pushed it open. Đánh vô tới nội cung à. Inside the palace, he found only darkness. He frowned. Chỉ có một cái bóng tối. Ồ, tại sao trong thiên cung có một bóng tối thôi? It seemed there was no floor beneath his feet. The splendid palace interiors, the ornate columns, even the door, all faded to nothing. Không lẽ bị trúng bẫy rồi? Consumed him in body and mind. Dashong yelled out, "Jinju Cloud!" His cloud appeared and stopped his fall. It was a big relief. Ồ, không gọi Đỗ Vân. There was a voice coming from behind him. There you are, Dashong. He turned around to see a huge figure shining with a golden light. What? Who's that? Ai vậy? Phật tổ hả? This serene figure responded Tổ Như Lai hả? innate gentleness. It is I, the Buddha, who resides to the west of these lands. Ồ, Phật tổ Như Lai từ ở bên Tây Cung. On receiving a request from the Jade Emperor in the Eastern Paradise. It seems you have been a nuisance Đi tới giải to cứu. our neighbors in the East. Why would that be? The Buddha created a calm, relaxed atmosphere. It had a strong effect on Dashong, and he almost gave into it. But somehow he remained firm. I came to say thanks to the ones who threw me into the flames of the crucible. Indeed,
You have been through a great ordeal. What are you going to do once you have said your thanks? For a moment, Dachshund paused and considered the question carefully. I shall rule the heavens. There was a gentle smile on the Buddha's face. Còn không nói là May I suggest, nó muốn cai trị luôn cả thiên cung luôn, if you believe cai trị thiên đình luôn. truly be the ruler of the heavens, both east and west, you should be able to escape the palm of my Phật tổ nói là nếu như mà ngươi có thể thoát được cái lòng bàn tay của ta thì ta sẽ Stretched out his right cho ngươi cai trị luôn cả Đông cung và Tây cung và Tây thiên luôn. Should you win this wager, you shall have that which you desire. Dachshund glanced at the hand of the Buddha with doubt creeping into his mind. However, he passed those doubts aside and smiled. Thì là khó nghĩ. And with that, Dachshund mounted his Jindu cloud and rode it high up into the sky. Ô, hết rồi mọi người. Cái DLC Đại Náo Thiên Cung tới đây là hết. Mình chịu khó coi hết cái phần Reddit nhé, rồi xong rồi sau đó có thể là sẽ có một cái nội dung ở phía sau. Mình cũng sẽ sau khi mà hoàn thành cái DLC này thì mình sẽ tạm dừng cái phần livestream này mọi người nha, để gói gọn nội dung của nó ở trong một cái DLC, và mình sẽ bắt đầu qua cái DLC thứ hai ở trong một cái livestream khác. Có một số cái mình chưa có làm được. Ok. Yeah. Mình xin phép kết thúc cái DLC Đại Náo Thiên Cung ở đây, và bắt đầu mình sẽ hoàn thành luôn cả cái DLC cuối cùng ở trong một cái livestream khác nha mọi người nha. Ok, tạm biệt.